Năm 2019, cuộc đối đầu cạnh tranh chiến lược và tầm ảnh hưởng giữa hai cường quốc hàng đầu thế giới là Mỹ và Trung Quốc ngày càng gay gắt từ lĩnh vực thương mại tới công nghệ, tác động nghiêm trọng tới kinh tế thế giới. Thương mại toàn cầu tăng trưởng chậm lại, rủi ro trên thị trường quốc tế tăng lên. Tình hình khu vực và Biển Đông vẫn diễn biến phức tạp, gây lo ngại cho cộng đồng quốc tế. Ở trong nước, những khó khăn hạn chế nội tại của nền kinh tế và thiên tai, biến đổi khí hậu, dịch bệnh ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống. Tuy vậy, với sự đoàn kết và cố gắng nỗ lực của cả hệ thống chính trị, doanh nghiệp và các tầng lớp nhân dân, kinh tế xã hội Việt Nam năm 2019 đã đạt được những kết quả toàn diện và ấn tượng. Hội nghị Trung ương 10 họp từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 18 tháng 5 2019 đã thảo luận và thống nhất cao về tư tưởng chỉ đạo xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng Toàn quốc lần thứ 13. Trung ương nhấn mạnh cần tập trung làm rõ và xử lý thật tốt các quan hệ giữa đổi mới, ổn định và phát triển, giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị, giữa tuân thủ các quy luật của kinh tế thị trường và bảo đảm định hướng xã hội chủ nghĩa, giữa xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, giữa độc lập tự chủ và hội nhập quốc tế, giữa Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý và nhân dân làm chủ. Hội nghị Trung ương 11 tiếp tục thảo luận về dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng. Trung ương cũng đặc biệt nhấn mạnh phải phát huy những thành quả và bài học kinh nghiệm có được trong nhiệm kỳ khóa 12 về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, đấu tranh phòng chống tham nhũng. Ngày 23 tháng 9, 2019, Bộ Chính trị ban hành quy định số 205 QĐ-TÜ về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền. Quy định chỉ rõ các hành vi bao che, tiếp tay cho chạy chức chạy quyền, trách nhiệm của tổ chức cá nhân và chế tài xử lý. Quy định 205 QĐ-TÜ thể hiện quyết tâm chính trị lớn của Trung ương trong việc kiểm soát quyền lực, làm trong sạch đội ngũ và đảm bảo công tác cán bộ được thực hiện khách quan, công tâm, trung thực, chính xác, thận trọng và chặt chẽ. Năm 2019, tròn 50 năm ngày Bác Hồ kính yêu, mãi mãi đi xa. Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tổ chức lễ kỷ niệm cấp quốc gia 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. 4 năm cuối của cuộc đời, Bác đã dành nhiều thời gian và tâm huyết để hoàn thành bản di chúc. Chỉ với hơn 1.000 từ, nhưng bản di chúc đã truyền cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta ý chí quyết tâm sắt đá, niềm tin mãnh liệt và sức mạnh vĩ đại của dân tộc. Tại lễ kỷ niệm chính diễn ra ngày 30 tháng 8, 2019 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định bản di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một văn kiện lịch sử kết tinh tư tưởng, văn hóa đạo đức của một bậc vĩ nhân đã làm rạng danh non sông đất nước.
Tổng Bí thư kêu gọi sau 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, toàn Đảng, toàn dân càng cần đoàn kết một lòng, kiên định đi theo con đường cách mạng mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn. Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trải qua một cuộc đời oanh liệt, đầy gian khổ hy sinh, vô cùng cao thượng và phong phú, vô cùng trong sáng và đẹp đẽ. Trọn đời người vì nước, vì dân, hết lòng hết sức phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Người là biểu tượng, là tấm gương sáng ngời về đạo đức cách mạng, cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư. Tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã hút đúc nên sự nghiệp Hồ Chí Minh, thời đại Hồ Chí Minh, thời đại rực rỡ nhất, vinh quang nhất trong lịch sử dân tộc ta. Năm 2019, tại kỳ họp thứ 7 diễn ra từ ngày 20 tháng 5 đến 14 tháng 6, Quốc hội đã xem xét thông qua 7 luật, cho ý kiến về 9 dự án luật, giám sát tối cao chuyên đề, việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018. Kỳ họp thứ 8 được diễn ra vào ngày 21 tháng 10. Quốc hội khóa 14 thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi, trong đó điều 169 quy định tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường được điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi đối với lao động nam vào năm 2028 và đủ 60 tuổi đối với lao động nữ vào năm 2035. Quốc hội cũng thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức. Một trong những điểm mới của luật này là sẽ thực hiện bỏ chế độ viên chức suốt đời để thực hiện chế độ hợp đồng có thời hạn đối với viên chức. Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, công tác xây dựng pháp luật của Quốc hội đã có nhiều đổi mới sáng tạo. Trong việc lập chương trình xây dựng luật, pháp lệnh, Quốc hội đã cân nhắc rất kỹ lưỡng việc đưa các dự án luật, pháp lệnh vào chương trình để vừa đáp ứng yêu cầu thực tiễn, vừa bảo đảm tính khả thi của chương trình. Hoạt động thẩm tra cũng đã được các cơ quan Quốc hội tiến hành chủ động, kỹ lưỡng. Các cơ quan của Quốc hội đã tích cực phối hợp với cơ quan soạn thảo ngay từ giai đoạn đầu của quá trình soạn thảo, đồng thời chủ động nghiên cứu, khảo sát thực tế, lấy ý kiến của chuyên gia, các đối tượng chịu sự tác động của văn bản. Vì vậy, các báo cáo thẩm tra khi trình ra Quốc hội đều đảm bảo chất lượng, có tính phản biện cao, là cơ sở quan trọng để các đại biểu Quốc hội thảo luận, cho ý kiến và biểu quyết thông qua các dự án luật. Năm 2019 với phương châm kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, bứt phá, hiệu quả, Chính phủ đã ban hành các nghị quyết số 01 và 02, chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương triển khai thực hiện quyết liệt những nhiệm vụ, giải pháp đề ra ngay từ đầu năm. Chính phủ kiên định mục tiêu giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát và tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng. Thực hiện chủ trương tái cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, trong đó có tái cơ cấu ngân sách nhà nước, xử lý nợ xấu và bảo đảm an toàn nợ công. Chính phủ đã trình Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 07 NQTU ngày 18 tháng 11 2016 về chủ trương giải pháp cơ cấu lại ngân sách nhà nước, quản lý nợ công. Nhờ sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, các bộ, các ngành, các địa phương, đặc biệt là ngành tài chính, ngân hàng nhà nước, đến nay chúng ta đã cơ bản hoàn thành các mục tiêu cơ cấu lại ngân sách nhà nước và quản lý nợ công đề ra. Trong đó, bình quân giai đoạn 2016-2019 thu ngân sách nhà nước bình quân đạt 25,5% GDP, chi ngân sách nhà nước bằng khoảng 27-28% GDP, cao hơn mục tiêu đề ra. Riêng năm 2019, tỷ trọng thu nội địa đạt trên 82%, tỷ trọng chi đầu tư phát triển là 29,2% và chi thường xuyên giảm còn 61%, mục tiêu tương ứng là 25% và dưới 64%. Tỷ lệ bộ chi ngân sách nhà nước chỉ còn 3,36% GDP và dư nợ công còn khoảng 54,7% GDP, thấp hơn giới hạn cho phép
GDP. Năm 2019 là năm thắng lợi toàn diện, đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu kế hoạch Quốc hội giao, đời sống vật chất và tinh thần của người dân tiếp tục được cải thiện. Thành tựu điển hình nhất của Việt Nam năm 2019 chính là việc thực hiện thành công mục tiêu kép, vừa giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, vừa thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế và chất lượng tăng trưởng. Tăng trưởng GDP đạt 7,02%. Đây là mức tăng trưởng ấn tượng, vượt mục tiêu Quốc hội đề ra và cao hơn dự báo của các tổ chức quốc tế. Động lực chính của tăng trưởng tiếp tục là ngành công nghiệp chế biến, chế tạo và các ngành dịch vụ thị trường. Xuất siêu đạt mức kỷ lục 9,94 tỷ USD, lạm phát dưới 3%. Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã ghi nhận sự tiến bộ vượt bậc của Việt Nam với mức tăng 10 bậc và là quốc gia tiến nhanh nhất thế giới về năng lực cạnh tranh. Tiếp tục thực hiện khâu đột phá về xây dựng cơ sở hạ tầng. Ngày 16 tháng 9, 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát lệnh khởi công dự án đường bộ cao tốc Cam Lộ - La Sơn đi qua tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế. Đây là tuyến đường đầu tiên trong dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, công trình quốc gia ưu tiên đầu tư trong giai đoạn 2017-2020 đã được Quốc hội thông qua chủ trương đầu tư với tổng mức vốn là 118.716 tỷ đồng, bao gồm 55.000 tỷ đồng vốn ngân sách nhà nước, còn lại là nguồn vốn huy động ngoài ngân sách. Với tổng chiều dài khoảng 654 km, dự án có vai trò quan trọng trong việc giải tỏa áp lực cho quốc lộ 1, hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội. Nhận rõ tầm quan trọng của cuộc cách mạng công nghệ 4.0, ngày 27 tháng 9, 2019, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 52 NQTU về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Đề ra mục tiêu đến năm 2045, Việt Nam trở thành một trong những trung tâm sản xuất và dịch vụ thông minh, trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo thuộc nhóm dẫn đầu khu vực châu Á. Năm 2019, Chính phủ chủ trương đẩy mạnh số hóa công tác điều hành. Cổng Dịch vụ Công Quốc gia chính thức được đưa vào hoạt động. Đây là dấu mốc quan trọng trong mục tiêu triển khai chính phủ điện tử, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ. Bên cạnh đó, Chính phủ cũng đã chính thức vận hành hệ thống e-Cabinet để hỗ trợ văn phòng chính phủ có thể tổ chức lấy ý kiến các thành viên chính phủ một cách đơn giản, nhanh chóng, ngay trên các thiết bị di động. Cái phần mềm ứng dụng cho sự trao đổi giữa các thành viên chính phủ, rồi những cái thông tin phục vụ cho các thành viên chính phủ, rồi trao đổi với thành viên chính phủ, rồi họp là không phải giấy tờ nữa. Như vậy có thể nói là đã phục vụ 16 cái cuộc họp của chính phủ và hiện nay đã lấy phiếu thành viên chính phủ. Đặc biệt chúng tôi có thể nhấn mạnh là ngày 9 tháng 12 năm 2019 là chúng ta khai trương cái cổng dịch vụ công quốc gia. Nhưng mà đến ngày nay thì chúng ta có thể nói là chúng ta rất mừng là chúng ta đã có 719 cái dịch vụ công cấp độ 3, cấp độ 4 được triển khai trên toàn quốc. Thế và đã có 46,2 triệu lượt người truy cập. Chúng ta đã có 10,5 triệu cái bộ hồ sơ đồng bộ trên cổng dịch vụ công quốc gia, thế và có 150.000 hồ sơ thực hiện trên cổng. Cách mạng công nghệ 4.0 đã trở thành một xu thế tất yếu. Một trong những điểm nhấn khá đậm nét năm 2019 đó là chiến lược Make in Vietnam, hàm nghĩa người Việt Nam chủ động, sáng tạo, thiết kế, tích hợp sản phẩm tại Việt Nam do người Việt Nam phát triển. Nhiều doanh nghiệp ICT Việt Nam đã tuyên bố làm chủ công nghệ và sản xuất được các sản phẩm, giải pháp tương đương với những sản phẩm cạnh tranh các hãng lớn trên thế giới. Viettel và Vingroup tuyên bố sản xuất thiết bị mạng 5G, đưa Việt Nam trở thành top những quốc gia đi đầu thế giới về 5G. Năm 2019 đã diễn ra nhiều sự kiện ngoại giao sôi động.
Đặc biệt, Việt Nam thực hiện tốt vai trò chủ nhà của Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ-Triều Tiên. Thủ đô Hà Nội được lựa chọn là địa điểm tổ chức Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ-Triều Tiên lần 2 trong 2 ngày 27-28 tháng 2, 2019. Tổ chức chu đáo an toàn sự kiện này, Việt Nam đã thể hiện được vai trò của một quốc gia có trách nhiệm, tham gia dẫn dắt mối quan hệ quốc tế, đóng góp tích cực cho hòa bình thế giới và khu vực. Quốc gia chủ nhà một lần nữa được bạn bè quốc tế đánh giá là điểm đến an toàn, ấn tượng, thân thiện, có đầy đủ điều kiện và kinh nghiệm tổ chức sự kiện lớn mang tầm cỡ quốc tế. Tiếp đó, ngày 7 tháng 6, 2019, tại khóa họp thứ 73 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Việt Nam nhận được sự ủng hộ của 192 trên 193 thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an, nhiệm kỳ 2020-2021. Kết quả này thể hiện sự tin tưởng, tín nhiệm và đánh giá rất cao của cộng đồng quốc tế đối với những đóng góp tích cực, thực chất có trách nhiệm của Việt Nam đối với Liên Hợp Quốc nói chung và Hội đồng Bảo an nói riêng. Ngày 30 tháng 6 tại Hà Nội, Việt Nam và EU ký Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA sau 9 năm đàm phán. EVFTA mở ra cơ hội lớn cho thương mại hai chiều giữa Việt Nam và EU. Với cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu lên tới 99% biểu thuế và giá trị thương mại mà hai bên đã thống nhất, cơ hội gia tăng xuất khẩu cho những mặt hàng Việt Nam có lợi thế như dệt may, da giày, nông thủy sản, đồ gỗ là rất đáng kể. Theo tính toán, FTA giữa Việt Nam và EU sẽ giúp xuất khẩu của Việt Nam tăng thêm bình quân từ 4 đến 6% một năm trong 10 năm đầu kể từ khi hiệp định có hiệu lực. Việc ký kết hai cái hiệp định này cũng thể hiện quyết tâm của Việt Nam về đẩy mạnh công cuộc đổi mới và hội nhập kinh tế quốc tế. Chúng ta cũng là thể hiện cái việc ủng hộ hệ thống thương mại đa phương. Đây thể hiện là cái kết quả của cái sự chỉ đạo hết sức quyết liệt của Bộ Chính trị, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và sự phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành. Và Hiệp định Thương mại Tự do có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, mở ra một cái triển vọng rất to lớn để đưa cái quan hệ về kinh tế giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu ngày càng phát triển sâu rộng. Chúng ta thì có cơ hội khai thác được thị trường châu Âu, thu hút các nguồn vốn đầu tư. Đồng thời, thông qua việc thực hiện các cam kết, thì chúng ta cũng có điều kiện để hoàn thiện các cơ chế, chính sách, nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp cũng như của cả nền kinh tế. EVFTA cũng là một cơ hội rất lớn để hàng hóa nông sản chất lượng cao của Việt Nam thâm nhập vào thị trường châu Âu. Năm 2019 ghi nhận dấu ấn ngành nông nghiệp chuyển mạnh sang sản xuất hàng hóa quy mô lớn, nâng cao năng suất, chất lượng và hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trước gần 2 năm. Sau gần 10 năm, chương trình đã thay đổi căn bản diện mạo nông thôn Việt Nam. Vị thế người nông dân được nâng cao, đời sống cải thiện rõ nét, sản xuất nông nghiệp tiếp tục được cơ cấu theo hướng hiện đại, bền vững hơn. Đặc biệt, chương trình đã huy động được nguồn lực lớn với 2,4 triệu tỷ đồng phát triển các thiết chế hạ tầng, sản xuất, đời sống, văn hóa xã hội, khu vực nông thôn. Đến tháng 10 2019, cả nước đã có 4.665 xã, chiếm 52,4% tổng số xã của cả nước, được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, vượt 2,4% so với mục tiêu đề ra. Bên cạnh những khởi sắc về kinh tế, 2019 không phải là năm hoàn toàn thuận lợi khi Việt Nam đã phải trải qua nhiều biến động của thiên tai, dịch bệnh, sự cố. Ngày 19 tháng 2, 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chính thức công bố thông tin Việt Nam lần đầu tiên xuất hiện dịch tả lợn châu Phi. Đây là dịch bệnh nguy hiểm, chưa có vaccine phòng chống và chưa thể chữa trị. Toàn hệ thống chính trị đã quyết liệt trong công tác phòng chống dịch.
Tính đến trung tuần tháng 12, tổng số lợn bị bệnh buộc phải tiêu hủy là gần 6 triệu con. Dịch tả lợn châu Phi đã đẩy giá thịt lợn trên thị trường lên rất cao, ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân. Chính phủ đã triển khai các biện pháp khống chế dịch, ổn định thị trường, trong đó có việc cho phép nhập khẩu thịt lợn, đồng thời đẩy nhanh các biện pháp tái đàn và ứng dụng các mô hình chăn nuôi an toàn sinh học để tránh dịch bệnh. Năm 2019, người dân Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng và các sự cố môi trường. Các trạm quan trắc đưa ra cảnh báo về việc gia tăng nồng độ bụi mịn PM2x5, gây ra nhiều tác hại đối với sức khỏe con người. Ô nhiễm không khí được xác định có nguyên nhân từ các hoạt động sản xuất, giao thông và các hoạt động dân sinh. Chính quyền các thành phố đã có kế hoạch di rời những cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường ra khỏi nội thành. Tuy nhiên, ngày 8 tháng 9 đã xảy ra vụ cháy ở công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, phát tán ra môi trường từ 15,1 kg đến 27,2 kg thủy ngân, gây ô nhiễm không khí, nước mặt và trầm tích. Các cơ quan chức năng đã khẩn trương vào cuộc. Lực lượng bộ đội hóa học đã tiến hành khử độc công ty Rạng Đông, trả lại môi trường sống an toàn cho người dân. Tiếp đó, xảy ra việc xả thải dầu gây ô nhiễm nguồn nước của công ty cổ phần đầu tư nước sạch Sông Đà, gây khủng hoảng nước sạch ở Hà Nội, tác động tiêu cực đến sức khỏe người dân. Cơ quan chức năng đã tiến hành xử lý ô nhiễm, thay thế nguồn nước, cung cấp nước sạch cho người dân, điều tra bắt giữ và truy tố những kẻ xả thải. Những việc trên cho thấy vẫn cần những giải pháp căn cơ và tổ chức thực hiện quyết liệt hơn nữa để giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường ở các thành phố lớn. Năm 2019 đã diễn ra phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn và đồng phạm trong vụ Mobile Phone mua công ty cổ phần AVG vượt giá trị thật nhiều lần. Quá trình thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobile Phone, các bị cáo Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Phạm Đình Trọng, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải và một số bị cáo khác đã vi phạm pháp luật trong việc đề xuất dự án đầu tư, đánh giá tài chính, thẩm định giá. Bị cáo Nguyễn Bắc Son là người có vai trò quyết định và đã nhận của cựu chủ tịch AVG Phạm Nhật Vũ 3 triệu USD. Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án tử hình cho bị cáo Nguyễn Bắc Son. Tuy nhiên, do gia đình bị cáo đã khắc phục đủ số tiền 66 tỷ đồng, tòa tuyên án Nguyễn Bắc Son tù chung thân, Trương Minh Tuấn 14 năm tù, Lê Nam Trà 7 năm tù, Cao Duy Hải 4 năm tù, Phạm Nhật Vũ 3 năm tù. Quá trình thanh tra kiểm tra đã thu hồi cho nhà nước số tiền 8.000 tỷ đồng. Đây là số tiền khắc phục hậu quả lớn nhất thu được từ trước đến nay. Bản án thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật và quyết tâm chống tham nhũng của Đảng, với tinh thần không có vùng cấm như Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định. Ngày 23 tháng 10, 2019, một sự việc hết sức đau lòng đã xảy ra khi 39 người được phát hiện thiệt mạng trong xe container đông lạnh tại hạt Essex, London, Vương quốc Anh. Ngay sau khi xác định tất cả các nạn nhân đều là người Việt Nam, chính phủ đã chỉ đạo các cơ quan chức năng thực hiện mọi biện pháp phù hợp để bảo hộ công dân. Quá trình xác minh danh tính, giải quyết các thủ tục đưa thi thể và tro cốt các nạn nhân về nước đều được tiến hành trên tinh thần nhân đạo, phù hợp với luật pháp quốc tế, quy định pháp luật và tập quán của Việt Nam và Vương quốc Anh. Chính phủ Việt Nam lên án mạnh mẽ những hành vi mua bán người, đưa người ra nước ngoài bất hợp pháp và kêu gọi đẩy mạnh hợp tác, kiên quyết phòng chống tận gốc loại tội phạm đặc biệt nguy hiểm này, sớm hoàn tất điều tra, truy tố, xét xử để nghiêm trị những kẻ phạm tội. Từ tháng 7 đến tháng 10 2019,
Ở phía nam Biển Đông, Trung Quốc đã nhiều lần cho nhóm tàu khảo sát Hải dương địa chất 8 xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam, gần khu vực bãi Tư Chính, cản trở các hoạt động dầu khí của Việt Nam. Trước tình hình trên, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã nhiều lần ra tuyên bố Việt Nam kiên quyết phản đối việc nhóm tàu khảo sát địa chất Hải dương 8 của Trung Quốc vi phạm nghiêm trọng quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam trên vùng biển của mình, được xác định phù hợp với các quy định của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Hội đàm với Phó Thủ tướng Trung Quốc Hàn Chính, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã nêu rõ lập trường của Việt Nam về vấn đề Biển Đông, đề nghị Trung Quốc tôn trọng quyền và lợi ích chính đáng của Việt Nam, không để tiếp diễn tình hình phức tạp trên biển. Bộ Ngoại giao Việt Nam đã nhiều lần ra tuyên bố yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay vi phạm nghiêm trọng này và rút toàn bộ nhóm tàu Hải dương 8 ra khỏi vùng biển Việt Nam. Đồng thời, các lực lượng chức năng của Việt Nam đã triển khai các biện pháp thực thi chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán theo đúng pháp luật Việt Nam và luật pháp quốc tế. Bãi Tư Chính cùng các bãi ngầm và đá ngầm ở khu vực này là một phần không thể tách rời của thềm lục địa Việt Nam. Ngày 22 tháng 8, Bộ Ngoại giao Mỹ ra tuyên bố việc nhóm tàu khảo sát địa chất Hải dương 8 vi phạm chủ quyền của Việt Nam ngày 13 tháng 8 là một hành động leo thang căng thẳng của Bắc Kinh trong các nỗ lực đe dọa các bên tuyên bố chủ quyền khác trong vấn đề phát triển tài nguyên ở Biển Đông. Bộ Ngoại giao Ấn Độ, Nhật Bản, Úc cũng đã lên tiếng bày tỏ sự quan ngại về tình hình trên Biển Đông, khẳng định quyết tâm ủng hộ tự do hàng hải, hàng không và thương mại hợp pháp trong các vùng nước quốc tế, phù hợp với luật pháp quốc tế. Trước phản ứng quyết liệt của Việt Nam và một số nước, nhóm tàu Hải dương 8 Trung Quốc đã rời đi khỏi vùng biển thuộc chủ quyền Việt Nam. Trong lĩnh vực thể thao, đoàn thể thao Việt Nam thành công vang dội tại SEA Games 30 Philippines với kỷ lục 98 huy chương vàng, 85 huy chương bạc, 105 huy chương đồng, đứng thứ 2 toàn đoàn. Đặc biệt trên sân vận động Rizal Momerian, U22 Việt Nam thắng thuyết phục Indonesia 3-0, giành huy chương vàng lần đầu tiên sau gần 6 thập kỷ chờ đợi tại đấu trường SEA Games. Đội tuyển nữ quốc gia giành huy chương vàng lần thứ 6 tại sân chơi này.